phải nồi nó đây nè. Dây sạc nó hơi ngắn tí, hơi bất tiện. Phía sau cái ổ điện kế bên. Đây là cái tai nghe. Nó sẽ gặp vô như thế này, cái phải nồi thằng nhóc nó về anh em ơi. Đó, nó sẽ bẻ ra như thế này, nó bẻ ra được. Đó, nó bẻ ra được nè. Ok, chụp tai nghe khá ổn nha. Mấy cái nút nè, mấy nút như đây nè, nút dừng bài nè, mở nguồn, qua là giảm âm lượng, mà cộng tăng âm lượng. Đây nó kéo dài ra được nha. Nó kéo dài ra được nè. Ok, bye bye mọi người. Nói chung thì 5 sao nha. Đây dây ngắn nó hơi nhỏ. Ngày em đang rồi.
được, để tao làm. Bọc trong sóc trong xếp gì mà có nó ổn thế. Anh có pin à? Ừ? Chưa lấy pin kìa anh à? Đánh cho con. Buồn tiếp, tràn đầy buồn tiếp. Stop! Hold up, put your ass in the air. Hộp về thì bị phơ lát hết. Xong lúc mở ra thì nó bị đứt hết cả đây này. Sót làm ăn kiểu gì vậy trời.
xuống để dắt bóng thành công một vài lần ở trong hiệp đấu đầu tiên. Cái này cũng hay lắm á, nó rất là màu đẹp. Nhìn là các bạn tự biết ngon hay dở nha. Mình mới chả hiểu sao TikTok là cảnh báo mình nghe mà. Nổi thêm vài bé mụn và tụt xuống hạng 21. Sau khi mua thuốc trị mụn, Dinh đã có thể lấy lại khuôn mặt xinh
Hộp gì? Không, ý là